Xin kính chào bà con và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Bước sang tuần mới, thị trường hồ tiêu đang cho thấy những tín hiệu tích cực hơn sau giai đoạn điều chỉnh trước đó. Liệu đợt phục hồi nhẹ hiện tại có mở ra cơ hội cải thiện giá bán cho bà con, hay chỉ là nhịp tăng ngắn hạn của thị trường? Trong bản tin sáng ngày 23 tháng 3 năm 2026, chúng ta cùng phân tích kỹ hơn diễn biến giá hồ tiêu trong nước và thế giới để có góc nhìn rõ ràng hơn về xu hướng sắp tới. Trong những ngày gần đây, giá hồ tiêu nội địa nhìn chung vẫn giữ trạng thái ổn định, tuy nhiên đã bắt đầu xuất hiện xu hướng nhích lên tại một số khu vực trọng điểm. Sau khoảng một tuần giảm nhẹ, nhiều kho thu mua và thương lái đã tranh thủ gom hàng với khối lượng khá lớn khi mức giá xuống vùng thấp. Đây là phản ứng quen thuộc của thị trường khi lực mua quay trở lại sau giai đoạn chững lại. Khi lượng hàng dự trữ tại các kho dần được bổ sung, tâm lý thị trường có dấu hiệu tích cực hơn. Việc tăng thu mua trong thời gian ngắn cho thấy các đơn vị kinh doanh đang chuẩn bị nguồn hàng cho các đơn xuất khẩu sắp tới, đồng thời kỳ vọng giá có thể cải thiện trong thời gian gần. Tuy nhiên, mức tăng hiện tại vẫn còn khá thận trọng, cho thấy thị trường vẫn đang trong giai đoạn tích lũy và chưa hình thành xu hướng tăng mạnh rõ rệt. Ở thị trường xuất khẩu, giá hồ tiêu của Việt Nam tiếp tục duy trì ổn định. Tiêu đen loại 500g trên lít hiện ở mức 6.300 đô la trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít đạt 6.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng giữ mức 9.050 đô la trên tấn. Việc giá xuất khẩu đi ngang trong thời gian gần đây cho thấy nhu cầu tiêu thụ vẫn duy trì đều, chưa xuất hiện biến động lớn về cung cầu trong ngắn hạn. Trên thị trường thế giới, mặt bằng giá tiêu vẫn đang đứng ở mức cao so với nhiều giai đoạn trước. Giá tiêu Indonesia và Brazil duy trì ổn định, trong khi tiêu Malaysia tiếp tục giữ mức cao, đặc biệt ở dòng tiêu trắng. Đây là yếu tố quan trọng góp phần hỗ trợ tâm lý thị trường và tạo nền tảng cho giá tiêu Việt Nam giữ được sự ổn định trong thời điểm hiện tại. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, việc giá tiêu nhích nhẹ trở lại sau khi giảm cho thấy thị trường đang trong chu kỳ điều chỉnh mang tính kỹ thuật. Khi giá xuống thấp, lực mua tăng lên giúp cân bằng cung cầu, từ đó tạo điều kiện cho giá phục hồi dần. Tuy nhiên, để hình thành xu hướng tăng bền vững, thị trường vẫn cần thêm tín hiệu tích cực từ xuất khẩu và nhu cầu tiêu thụ toàn cầu trong thời gian tới. Trong bối cảnh hiện nay, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, tránh bán ra ồ ạt khi giá vừa mới phục hồi nhẹ. Đồng thời, việc chú trọng nâng cao chất lượng sản phẩm, bảo quản tốt sau thu hoạch và chủ động cân đối chi phí sản xuất sẽ giúp tối ưu lợi nhuận khi thị trường bước vào giai đoạn thuận lợi hơn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số kho của các khu vực để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định bán hay giữ lại cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu thế giới. Indonesia tiêu đen 6.994 đô la trên tấn. Indonesia tiêu trắng 9.260 đô la trên tấn. Brazil tiêu đen 6.500 đô la trên tấn. Malaysia tiêu đen 9.100 đô la trên tấn. Malaysia tiêu trắng 12.100 đô la trên tấn. Thị trường thế giới vẫn giữ mức giá cao, đặc biệt tiêu Malaysia tiếp tục neo ở vùng cao, tạo tâm lý tích cực cho thị trường. Giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam. Tiêu đen 500g trên lít 6.300 đô la trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít 6.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng 9.050 đô la trên tấn. Giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn duy trì xu hướng đi ngang, chưa có biến động mạnh trong ngắn hạn. Giá hồ tiêu trong nước tại các khu vực. Tại khu vực Đắk Lắk 142.000 đến 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Đắk Nông 142.000 đến 142.500 đồng trên ký. Tại khu vực Gia Lai 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Tại khu vực Phú Yên 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Tại khu vực Kon Tum 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Tại khu vực Đồng Nai 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Lâm Đồng 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Bình Phước 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Bà Rịa Vũng Tàu 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Bình Dương 143.000 đồng trên ký. Tại khu vực Phú Quốc 141.000 đồng trên ký. Lưu ý một số kho vẫn thu mua thấp hơn thị trường khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên ký tùy thời điểm và chất lượng hàng. Thị trường hồ tiêu hiện đang bước vào giai đoạn phục hồi mang tính kỹ thuật sau nhịp điều chỉnh ngắn trước đó. Diễn biến các kho và thương lái gia tăng thu mua trong những ngày gần đây cho thấy lực cầu đang dần cải thiện, đồng thời phản ánh kỳ vọng giá có thể nhích lên trong thời gian tới khi nguồn hàng giá thấp đã được hấp thụ một phần.
Đây thường là dấu hiệu của giai đoạn tích lũy, khi thị trường tái cân bằng giữa cung và cầu trước khi hình thành xu hướng rõ ràng hơn. Tuy vậy, mức tăng hiện tại vẫn mang tính thăm dò và chưa đủ dữ liệu để khẳng định một chu kỳ tăng mạnh đã bắt đầu. Giá tiêu trong ngắn hạn nhiều khả năng sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp, phụ thuộc vào tiến độ thu mua của các doanh nghiệp xuất khẩu cũng như nhu cầu từ thị trường quốc tế. Vì vậy, bà con nên cân nhắc thời điểm bán hợp lý, tránh tâm lý bán vội khi giá vừa hồi phục nhẹ, đồng thời tiếp tục theo dõi sát tín hiệu thị trường để tối ưu hiệu quả kinh tế và biên lợi nhuận trong giai đoạn tới. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu đang cho thấy tín hiệu ổn định và có xu hướng cải thiện nhẹ trong ngắn hạn. Đây có thể là giai đoạn tích lũy trước khi xuất hiện những biến động rõ ràng hơn về giá. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng những thông tin mới nhất để bà con tham khảo và chủ động trong kế hoạch bán hàng. Cảm ơn bà con và anh chị đã luôn đồng hành cùng kênh. Chúc bà con một ngày nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi và kỳ vọng giá hồ tiêu sẽ tiếp tục khởi sắc trong thời gian tới. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.